phúc lộc. Gia đình vạn sự bình yên, tài vô lộc đến, phúc duyên tràn đầy gia đình. Người ta có nhiều nơi để đến, nhưng chỉ có một chốn được quay về. Đây, một cặp cầu đối trên vải bạch kim sa. Chất liệu này bền với thời gian, đồng thời có thể là kháng nước được, ta có thể treo được lâu dài hơn. Phúc lộc gia đình, phúc lộc